Xin chào tất cả quý vị. Ở Gò Vấp có một kiến trúc tâm linh cổ kính gắn liền với nhiều huyền tích cổ xưa của đất Gia Định. Và nơi tâm linh này cũng vô cùng độc đáo bởi vị trí địa lý cũng như lối kiến trúc độc lạ. Bởi các họa tiết của ngôi miếu thờ này được dán chủ yếu từ miếng sành sứ, được cắt ghép chi tiết và vô cùng tỉ mỉ của những người thợ Việt tài hoa. Đó là Phù Châu Miếu trong dân gian, còn gọi là miếu nổi. Phù Châu Miếu nằm biệt lập trên một cù lao giữa dòng sông Vàm Thuật, một nhánh của sông Sài Gòn. Phù Châu Miếu nằm trên một cồn đất rộng khoảng 2.500m², bờ bên kia thuộc quận 12, bờ sông còn lại là quận Gò Vấp. Và đã từ lâu, Phù Châu Miếu đã trở thành một địa điểm du lịch tâm linh rất nổi tiếng bởi cảnh đẹp ở Phù Châu Miếu, và đặc biệt là ngôi miếu này rất linh thiêng trong việc cầu tình duyên. Trở lại câu chuyện về Phù Châu Miếu, không ai biết Phù Châu Miếu được tạo dựng từ lúc nào. Không có sách sử nào ghi chép lại. Người ta ước chừng trong khoảng cuối thế kỷ 17, đầu thế kỷ 18 là có ngôi miếu nhỏ đầu tiên được dựng trên cồn đất hoang vu này. Trong truyền thuyết của dân gian thì kể lại rằng vào khoảng thế kỷ 18 có một người đàn ông làm nghề chài lưới trên đoạn sông này đã vớt được một thi thể của một người phụ nữ. Lúc bấy giờ, tại vị trí ngôi miếu nổi vốn là một cù lao hình bàn chân người, cây cối xum xê. Người ngư phủ đó đã đem thi thể của người phụ nữ lên chôn cất ở cù lao, rồi lập một ngôi miếu nhỏ để thờ cho oan hồn cô gái. Ban đầu chỉ là một ngôi miếu nhỏ làm bằng tre lá đơn sơ, lâu dần tiếng lành và sự linh ứng cầu được ước thấy của ngôi miếu được đồn xa. Các dân thương hồ trên sông mỗi lần đi ngang thường cặp ghe vào miếu nổi để thắp hương cúng bái. Người dân trong vùng thấy vậy nên chung tay tu bổ và xây dựng ngôi miếu khang trang để thờ bà Ngũ Hành, bà Long Mẫu và cầu cho tàu thuyền qua lại trên sông được thuận bờm xuôi gió. Ngoài ra, Phù Châu Miếu còn gắn liền với một sự tích khác. Đó là cách đây gần 200 năm, một ngư phủ quăng lưới đánh cá trên dòng sông Bến Cát thuộc xã Hạnh Thông, tổng Bình Trị Thượng, huyện Gò Vấp, tỉnh Gia Định đã vớt được một pho tượng mà lúc ấy người dân trong vùng cho rằng đó là tượng của bà Thí Tề. Từ đó, dân chúng trong vùng lập ngôi miếu thờ bà trên cù lao bị bỏ hoang để cầu cho mưa thuận gió hòa, thuyền bè đi lại luôn được bình an. Từ đó, miếu nổi dần dần trở thành một điểm đến tâm linh nổi tiếng trong vùng. Còn tác giả Huỳnh Minh khi viết về ngôi miếu này đã nhắc lại một câu chuyện truyền khẩu trong dân gian rằng tương truyền cách đây mấy mươi năm, trên sông Bến Cát trước ngôi miếu thường có cặp cá bông lau to lớn nổi lờ đờ trên mặt nước. Mọi người đi thuyền ghe đều trông thấy, đều cho rằng đó là cặp cá thần của ông cậu bà cậu. Đồng bào quanh vùng không ai dám động vào cặp cá đó. Mỗi lần nổi lên như vậy là trong làng có chuyện lục đục không an hoặc ra điều cho người chết đuối dưới sông. Trước năm 1975, Phù Châu Miếu là một điểm hành hương nổi tiếng của người dân Sài Gòn Gia Định. Sau năm 1975, Phù Châu Miếu gần như bị bỏ hoang. Đến năm 1992, một người có tên là Sáu Hòa đứng ra vận động sửa sang khôi phục lại mọi hoạt động tín ngưỡng ở Phù Châu Miếu. Ông Lục Câu, trưởng ban quản lý miếu ngày nay, đã tự tay phát thảo và thực hiện tu sửa, đắp lại các hình tượng tại Phù Châu Miếu. Trải qua nhiều lần trùng tu, Phù Châu Miếu đã trở thành một ngôi miếu khang trang và đẹp như ngày hôm nay. Và muốn ra Phù Châu Miếu, cách duy nhất là chỉ có đi đò. Mỗi lượt khách đi về thì chúng ta trả cho người lấy đò là 15.000 đồng. Bước lên sân miếu, quý vị sẽ thoát khỏi cảnh ồn ào, náo nhiệt của phố thị Sài Gòn. Không gian tâm linh của Phù Châu Miếu rất yên tĩnh và mát mẻ giữa bốn bề sông nước trên dòng Vàm Thuật.
Về kiến trúc của Phù Châu Miếu, phía trước gian chánh điện là một khoảng sân rộng với cổng tam quan được xây rất khéo tay và độc đáo. Mái đỉnh ở cổng cong vút với nhiều họa tiết được gắn bằng biển sành sứ rất đẹp. Mặt tiền của Phù Châu Miếu quay về hướng nam. Miếu được cất theo kiểu chữ tam gồm 3 tòa nhà nối liền nhau. Miếu được lập ngói âm dương tráng men xanh gồm 2 tầng chồng khít lên nhau. Đặc biệt trên các đầu đao của mái ngói có gắn hình tượng long lân quy phụng và các họa tiết vô cùng sắc sảo. Các bức tường được sơn màu nổi bật giữa các cạnh cửa sơn màu đỏ. Mặt trước tiền điện là 2 vị hộ pháp bảo hộ cho ngôi miếu thờ. Ở giữa khu tiền điện thờ Phật Di Lặc, hai bên thờ Phật Tổ Như Lai và Địa Mẫu. Phía trước thờ tượng Quan Âm Chuẩn Đề ngồi trên tòa sen với 18 cánh tay đang cầm pháp khí. Bước vào trung điện, ở chính giữa là bàn thờ của Tề Thiên Đại Thánh, đối diện là bàn thờ của Ngọc Hoàng Thượng Đế, xung quanh là bao lam chạm trổ theo mô típ tiên nữ dân đào với 4 chữ khắc trên gỗ là Thánh Gia Bảo Điện. Và tiến vào bên trong chính là khu chánh điện thờ bà Ngũ Hành Thánh Mẫu. Bên trong đặt 5 pho tượng gỗ ngũ hành. Trước điện kê bàn hương án, bàn thờ bà chúa xứ Châu Đốc và Cửu Huyền. Trong khu chánh điện, xung quanh điện thờ là bao lam bằng gỗ, chạm lộng với chủ đề Tứ Linh, Mai Lan Trúc Cúc. Phía trên có hàng chữ Hành Thánh Mẫu Bảo Điện. Bên phải chính điện thờ Quan Công, còn bên trái thờ Bao Công. Đặc biệt là trên trần của ngôi miếu có nhiều giá đỡ gắn nhiều nhang cuốn dạng vòng rất đẹp. Bước vào gian thờ là sự tĩnh lặng, trầm mặc và thơm ngát hương trầm. Đối diện điện thờ của bà Ngũ Hành Thánh Mẫu là điện thờ bà Kim Mẫu, Địa Mẫu, Long Thần và Hộ Pháp. Trên tường trang trí những bức phù điêu màu sắc rực rỡ, chạm tùng hạt và Phật Di Lặc. Ngoài ra thì trong khuôn viên của miếu Phù Châu còn có cây si cổ thụ đã tồn tại gần 100 năm. Xung quanh khuôn viên miếu còn có ghế đá dành cho du khách nghỉ chân và ngắm cảnh. Phía ngoài của ngôi miếu còn có điện thờ của ông Hổ và điện thờ Quán Thế Âm Bồ Tát. Đặc biệt khi mà chúng ta đến với Phù Châu Miếu có một điều độc đáo mà chúng ta dễ nhận biết, đó là Phù Châu Miếu có lối trang trí từ những mảnh sành sứ rất độc đáo. Họa tiết sành sứ gần như phủ kín cả kiến trúc bên trong lẫn bên ngoài của ngôi miếu này. Đặc biệt là phần cổng tam quan của miếu Phù Châu. Các mảnh sành sứ được dán và trước khi dán được cắt gọt có mục đích chứ không phải là sự sắp xếp ngẫu nhiên của các mảnh sành sứ bị vỡ ra. Tổng diện tích của miếu Phù Châu khoảng 500 m² và được xây gần như bao trùm trên một cồn đất nhỏ có hình bằng chân người. Do địa hình khá đặc biệt cho nên là Phù Châu Miếu còn có tên gọi khác trong dân gian như tôi đã giới thiệu từ ban đầu là miếu nổi. Về tổng quan thì Phù Châu Miếu có lối kiến trúc và tín ngưỡng thờ các vị thần trong miếu mang đậm nét văn hóa giao thoa giữa người Việt và người Hoa. Và ấn tượng đầu tiên khi mà quý vị bước ra khỏi đò và bước lên sân trước của miếu Phù Châu thì quý vị sẽ thấy được 2 con rồng lớn được đắp sứ theo thế lưỡng long hí thủy. Và đặc biệt ngôi miếu này có hơn 100 con rồng lớn nhỏ với nhiều tư thế khác nhau. Nơi đây có thể gọi nôm na là thế giới của rồng thu nhỏ.
Và khi tất cả quý vị vào trong miếu để thắp hương và khấn vái cũng như là ngắm cảnh từ miếu Phù Châu, thì quý vị có thể thấy được rằng Phù Châu Miếu là một nơi tâm linh thật hiếm có giữa phố thị ồn ào và náo nhiệt, đặc biệt như quận Gò Vấp ngày nay. Và mỗi lần muốn qua miếu thì quý vị phải đi đò, thì quý vị sẽ có được cảm giác cảnh đò ghe sông nước của miền Tây. Giống như là ngôi miếu này nó giúp chúng ta lưu giữ đôi chút khung cảnh miệt vườn xưa của vùng đất Gia Định. Với những giá trị về lịch sử và tâm linh cũng như là nét độc đáo về kiến trúc, cho nên vào năm 2010, Phù Châu Miếu đã được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp thành phố. Phù Châu Miếu đẹp như một viên ngọc giữa dòng sông Vàm Thuật. Chỉ có điều, trong tương lai, nếu như mà chúng ta không cải thiện được chất lượng của nguồn nước trên dòng sông Vàm Thuật, thì quả đó là một điều đáng tiếc. Như vậy thì vừa rồi tôi và quý vị đã cùng tham quan được Phù Châu Miếu, một ngôi miếu có nét kiến trúc độc đáo, có sự giao thoa giữa người Việt và người Hoa. Đặc biệt là ngôi miếu này gắn liền với nhiều huyền tích cổ xưa và có nhiều nét tâm linh độc đáo của đất Sài Gòn Gia Định. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video này. Xin hẹn gặp lại quý vị ở một video khác và xin cảm ơn và hẹn gặp lại.